Cái này cái mạng nó đi kênh Di Bến Tre của mình nè. Đây là hồ Con Gồ, để có thành phố quay mấy bạn coi luôn. Bây giờ mới biết hồ Con Gồ luôn. Bạn thấy video hay thì nhớ đăng ký, like và chia sẻ cho mọi người cùng xem nha. Đây bán nhiều đồ ăn lắm, nước uống nữa. Lần đầu lên xì phố. Đây là vòng vòng hồ đưa tông chơi. Bây giờ đây là hồ Con Gồ nè. Hồi đó có gồ mà sau này nghe nói là gồ nó chết hết rồi. Hồi xưa có mà. Cũng nhỏ nhưng mà không vui. Ra công viên không mát thôi. Có vậy thôi nha mấy bạn. Cảm ơn mấy bạn đã xem video. Nếu hay nhớ like đi, chia sẻ đăng ký ủng hộ mình nha mấy bạn. Bên kia nó có cái cầu thang đi lên để mình đi qua bển mình cho mấy bạn coi có gì nó ngắm cảnh thôi chứ không có gì. Tối thì quá đông vui bé nằm giống chơi game. Đây sắp tới rồi. Tao lên nhìn xuống cũng đẹp quá nhé. Phố Sài Gòn về đêm.